Tôi bị cả hai chị em gái để ý cùng một lúc. Họ lần lượt kéo tôi làm việc cho họ. Đại tiểu thư quyến rũ nhưng tính xảo quyệt. Nhị tiểu thư lạnh lùng nhưng lại tốt bụng. Biết đại tiểu thư cũng kéo tôi. Nhị tiểu thư nổi giận tìm tôi hỏi tội, nhưng tôi bị bắt buộc phải vỗ mông cô ấy. Nhị tiểu thư chưa bao giờ phải chịu sự nhục nhã như vậy. Cô bắt đầu khóc nấc lên. Sự kiêu ngạo của cô đâu rồi? Sự lạnh lùng của cô đâu? Đừng có giả bộ yếu đuối với tôi. Tôi đáng thương hơn bất cứ ai ở đây. Cô đe dọa tôi, chị cô cũng hù dọa tôi. Ai trong các cô quan tâm đến cảm xúc của tôi? Các cô là công chúa, các cô có quyền và thế lực. Vậy tôi phải để các cô bắt nạt và hành hạ à? Chó đói lao vào cắn người. Đừng đẩy tôi đến bước đường cùng, nếu không tất cả sẽ không được yên đâu. Hạ Vũ Đình lạ lùng im lặng, nhưng sự lạnh lùng trong mắt vẫn chưa tan đi. Giây tiếp theo, Hạ Vũ Đình bất ngờ cầm cái gạt tàn đập về phía tôi vội quay mặt tránh. Cuối cùng cái gạt tàn đập mạnh xuống vai tôi. Chỉ trong nháy mắt, vai trái tôi như bị xé ra, đau đến nỗi tôi la lên. Như vậy mới công bằng. Thấy cô ấy dừng lại, tôi cũng ôm vai ngồi trên ghế sofa đối diện. Các cô đều là nhân vật quan trọng, tôi không thể làm phiền ai, nhưng tôi vẫn phải nghĩ cách sống. Nếu tôi không đồng ý với cô ấy tối qua, cô ấy có thể để tôi đi không? Cô ấy dám đe dọa giết người nếu người không đồng ý. Cuối cùng thì người cũng không dám. Cô nói đúng, tôi không dám. Tôi thật sự không dám. Vậy tôi xin các cô đừng quấy nữa. Đừng làm khó tôi nữa. Anh còn nghĩ rằng anh vẫn có cơ hội trốn thoát an toàn sao? Dù tôi chịu buông tha anh, Hạ Vũ Hà cũng sẽ không buông tha anh đâu. Anh còn không biết thủ đoạn của hắn độc ác như thế nào. Tôi không hù dọa anh. Hắn thật sự là rắn độc, ăn người không nghĩ đến xương. Dù hắn không dám giết người, nhưng có thể khiến người khổ hơn chết. Thực ra qua vài lần tiếp xúc với Hạ Vũ Hà, tôi cũng có thể thấy thủ đoạn của hắn rất tai tình. Nếu không, gia tộc Tần cũng không nghe theo mệnh lệnh của hắn. Mặc dù Hạ Vũ Hà khó gần gũi, Hạ Vũ Đình cũng không phải dạng dễ đối phó. Mỗi lần tiếp xúc với cô ta tôi luôn cảm thấy lo lắng bất an, không biết hắn sẽ nổi giận lúc nào. Do vậy anh nên suy nghĩ kỹ, liệu anh sẽ phục vụ tôi hay bán mạng cho cô ta. Tôi muốn hiểu rõ anh, nhưng có vẻ chuyện đó không đơn giản. Vài phút sau, Hạ Vũ Đình rời đi. Sau khi Hạ Vũ Đình đi không lâu, Mạc Hạng đột nhiên đến. Lần trước cậu nói muốn học võ, đó chỉ là ý nghĩ thoáng qua phải không? Đó là thật, tôi thèm muốn sức mạnh. Có được sức mạnh mới có thể bảo vệ chính mình cũng như những người xung quanh. Vậy từ hôm nay, tôi sẽ dạy cậu. Nghe thấy lời này tôi vui mừng khôn xiết. Sức mạnh của Mạc Hạng tôi đã chứng kiến trực tiếp. Chỉ cần học được một phần võ công từ hắn, sau này đối phó với vài tên côn đồ cũng chẳng là gì. Trước hết tôi dạy cậu một bộ quyền pháp đơn giản. Cậu bắt đầu quá muộn, đừng nghĩ một lần là học được. Ta làm từ từ. Trước tiên, tôi sẽ biểu diễn một lần. Cậu nhìn kỹ từng động tác, cố ghi nhớ. Sau đó Mạc Hạng dạy tôi ở sân vườn. Anh ta làm chậm lại để tôi nhìn rõ từng chiêu thức võ thuật, nên cố ý chậm lại. Tôi vội rút điện thoại ra quay video. Bộ quyền này chỉ có 20 chiêu thức, dù không nhiều, nhưng mỗi chiêu thức đều có thể biến hóa linh hoạt. Nếu cậu luyện tập tốt, 3 hay 5 người cũng khó mà đối phó nổi. Tuy nhiên, điều đầu tiên là cậu phải chăm chỉ luyện tập. Dù sức mạnh của cậu không nhỏ, nhưng thể lực vẫn còn kém xa so với người giỏi. Không sao, nếu rảnh hãy tập thể lực nhiều hơn. Thân thể là cơ sở, bất kỳ võ thuật nào cũng cần một thân thể cường tráng mới có thể phát huy tối đa hiệu quả. Bộ quyền này tên gì? Đơn giản là một bộ quyền, không có tên. Từ nay tôi sẽ chăm chỉ luyện tập mỗi ngày, cuối cùng cũng có thể chiến đấu hết mình. Bên kia, công tác chuẩn bị cho cửa hàng mới cũng đang gấp rút. Tôi và Béo bàn bạc quyết định 3 ngày nữa sẽ khai trương chính thức. Khi biết tin cửa hàng mới sẽ khai trương, Ngọc Trinh liền phát huy mối quan hệ, quảng bá tin này. Thực tế cửa hàng cô kiếm tiền cũng nhờ mối quan hệ với Ngọc Trinh rất lớn. Giữa trưa hôm đó, Ngọc Trinh đến cửa hàng mới tìm tôi, đan hai tay sau lưng, cẩn thận quan sát cửa hàng mới. Không tệ đâu, có chút cảm giác làm chủ rồi. Cố gắng hơn nữa, sau này sẽ mở thêm nhiều chi nhánh. Chị Ngọc Trinh, anh Võ Tòng từ nay sẽ là ông chủ. Vậy chị là bà chủ ở đây. Chào mừng chị thường xuyên đến đây kiểm tra công việc. Hi hí, cậu cứ nói quá, nhưng tôi thích nghe. Làm việc chăm chỉ với Võ Tòng đi. Nếu hắn dám bắt nạt em, chị sẽ không tha cho hắn. Với lời này của chị, em sẽ làm việc chăm chỉ cùng anh Tòng. Đúng lúc này, đột nhiên có một cái bóng ở khóe mắt tôi. Quay đầu lại, nhìn về cửa. Khi thấy khuôn mặt hơi nhợt nhạt của Kim Liên, tôi không khỏi giật mình ho khan 2 tiếng. Vội chạy đến hỏi, cô ra viện rồi sao? Vết thương lành chưa? Đừng đứng mà ngồi đi. Nếu không thấy tờ rơi quảng cáo, tôi thật không biết anh bận rộn mở cửa hàng suốt những ngày qua. Không lạ gì, anh còn không có thời gian đến thăm tôi một cái. Chúc mừng công việc ngày càng phát đạt. Giọng nói của Kim Liên có chút gì đó đặc biệt. Rõ ràng đang trách tôi không chăm sóc cô ấy những ngày qua. Cô mới xuất viện, đừng đứng lâu, ngồi xuống nghỉ ngơi đi. Nhưng Kim Liên không nghe tôi, mà lại nhìn Béo. Hào Cường, vừa mới tới đây, tôi nghe thấy cậu gọi chủ tiệm hay gì đó. Ai là chủ tiệm ở đây vậy? Sao tôi không biết? Hi hi hí, chị Kim Liên à, tôi có nói đâu nhỉ? Chắc là chị nghe nhầm rồi đó. Hi hí, Béo thấy ngượng quá, đang nói chuyện thì liên tục gãi đầu. Nói thì nói rồi, có gì mà không dám thừa nhận, cậu ấy nói chủ quán là tôi. Đây không phải là sự thật sao? Ngọc Trinh tiến tới, trách cứ Kim Liên. Mặc dù cô giúp Võ Tòng tránh được một nhát dao, nhưng cảm xúc không thể đánh đồng với lòng biết ơn. Nếu cô muốn bắt cóc tình cảm Võ Tòng, thì chỉ có thể chứng tỏ cô quá hèn mọn. Ngọc Trinh nói một cách dứt khoát và có giọng điệu cứng rắn, có ý đe dọa rõ rệt. Tôi khi nào bắt cóc tình cảm Võ Tòng? Cái tai nào nghe thấy?
Ngọc Trinh, rõ ràng là người đảo đen trắng, cố tình vu khống hình ảnh tôi. Trong lòng người nghĩ gì người tự biết rõ nhất. Kim Liên, những ngày cô nằm viện, Võ Tòng có đến bệnh viện thăm cô chăng? Cô vẫn chưa hiểu tại sao à? Cô cũng không dốt, nhưng giả vờ ngốc thì chẳng ai bằng. Thực ra tôi không đến thăm chị Kim Liên, hoàn toàn là vì Trần Hải tìm tôi, quỳ xuống van xin tôi rời xa con gái ông ấy. Ông ta không muốn Kim Liên bị thương nữa. Chuyện này tôi không nói với ai. Lúc này Béo ra làm trung gian. Chị Ngọc Trinh, chị Kim Liên, các chị đều nói ít lời đi. Sao gặp mặt là la hết nhau thế nhỉ? Chị Kim Liên mới xuất viện. Không được nóng giận, nếu không sẽ ảnh hưởng đến quá trình hồi phục vết thương. Tôi cũng sợ Kim Liên và Ngọc Trinh cãi nhau, sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe Kim Liên. Chị Kim Liên, trước hãy về nghỉ ngơi đã, bây giờ chữa trị mới là quan trọng nhất. Kim Liên nghe chưa? Võ Tổng đã tiễn khách rồi, cô còn chưa đi sao? Ngọc Trinh nhìn Kim Liên với vẻ tự mãn, đừng dáng như người chiến thắng. Nói xong rồi kéo tay tôi cố tình khoe khoang. Võ Tổng, tôi không tin anh là người vô tình vô nghĩa như vậy. Những ngày này không gặp tôi là vì điều gì? Có phải vì điều gì đó buồn phiền, hoặc do bố tôi nói gì với anh? Anh nói cho tôi biết, không có vấn đề nào không thể giải quyết được bằng sự hiểu biết. Điều buồn phiền gì? Tôi hoàn toàn không hiểu cô muốn nói gì. Cô mới xuất viện, trước hãy về chữa trị sức khỏe, sau đó tôi sẽ bảo Béo mua đồ dinh dưỡng gửi qua cho cô. Đồ dinh dưỡng à? Tôi cần gì đến đồ dinh dưỡng? Tôi cần sự đồng hành của anh. Võ Tổng, chúng ta mới chia tay nhau được bao lâu mà anh lại thay đổi thành như vậy? Tôi không thể chấp nhận được. Mỗi người đều có cách sống riêng. Việc tôi muốn sống thế nào là việc của tôi, không liên quan gì tới người khác. Cô chấp nhận thì chấp nhận, không chấp nhận thì tôi cũng không làm gì được. Cửa hàng mới sắp khai trương, tôi còn nhiều việc phải lo. Béo sẽ đưa cô đi ra xe. Béo gật đầu. Đến gần Kim Liên. Chị Kim Liên, đi thôi. Võ Tổng, tôi biết anh kiếm được tiền rồi, nhưng không ngờ anh lại dễ dàng bị danh vọng, tiền bạc hủy hoại như vậy. Gia đình tôi không giàu có như Ngô gia, nhưng tình cảm tôi dành cho anh là thật lòng. Nếu hôm đó là Ngọc Trinh bên cạnh anh, cô ấy có dám xả thân cứu anh như tôi không? Ngọc Trinh muốn nói gì đó thì bị Kim Liên nóng giận cắt ngang. Tất nhiên cô có thể nói rằng cô cũng sẽ cứu anh ấy, và dám dùng cơ thể mình chặn dao không? Đừng nói cô ấy dám, chưa từng trải qua nguy hiểm như vậy thì không có quyền phát biểu. Ngọc Trinh bị Kim Liên đáp trả bị câm họng luôn, mặt ửng đỏ lên. Võ Tổng, tôi mong anh suy nghĩ kỹ, cuối cùng tình cảm hay tiền bạc quan trọng hơn với anh. Võ Tổng, tôi sẽ chờ điện thoại của anh.